Phùng Thiệu Phong hát tặng Triệu Lệ Dĩnh, anh sẽ là mùa xuân và chờ đợi giọng nói dịu dàng của em, làm cả khán phòng cùng khóc. Đó là một buổi tối rực rỡ ánh đèn tại Bắc Kinh, nơi hàng trăm nghệ sĩ tên tuổi tề tựu trong một chương trình nghệ thuật đặc biệt. Hội trường chật kín, những chiếc ghế lấp đầy bởi khán giả, giới truyền thông và người hâm mộ. Không khí náo nhiệt, tiếng reo hò vang vọng, khi tên Phùng Thiệu Phong được xướng lên, mọi ánh mắt đều hướng về phía sân khấu. Không ai ngờ, người đàn ông vốn kín tiếng trong các sự kiện âm nhạc lại bất ngờ nhận lời biểu diễn một tiết mục đặc biệt. Khán phòng lặng đi trong khoảnh khắc, người ta tự hỏi, anh sẽ hát gì, và hát cho ai? Phùng Thiệu Phong bước ra trong bộ vest đen thanh lịch, ánh đèn vàng dịu chiếu xuống, soi rõ gương mặt điềm đạm nhưng đôi mắt lại ánh lên một niềm xúc động khó tả. Anh cầm micro, khẽ cúi chào khán giả, trước khi cất giọng, anh bất ngờ nói, bài hát này, tôi muốn gửi tặng một người đã từng đi cùng tôi qua những năm tháng đẹp nhất của tuổi trẻ. Người ấy có mặt ở đây tối nay, cả hội trường như nín thở, hàng ngàn ánh mắt tìm kiếm, và rồi, máy quay lia nhanh, dừng lại nơi Triệu Lệ Dĩnh đang ngồi ở hàng ghế phía dưới. Cô khẽ sững người, đôi môi run rẩy, ánh mắt lấp lánh những giọt lệ chưa kịp rơi. Âm nhạc cất lên, giai điệu chậm rãi, dịu dàng, và giọng hát của Phùng Thiệu Phong vang vọng, anh sẽ đến mùa xuân và chờ đợi giọng nói dịu dàng của em. Từng câu hát nhẹ nhàng nhưng như những mũi kim xuyên thấu trái tim. Anh hát bằng tất cả nỗi nhớ, tình yêu và sự hối tiếc chất chứa trong lòng. Khán giả im phăng phắc, không một tiếng động, người ta cảm nhận rõ sự thật, đây không chỉ là một màn biểu diễn, mà là một lời tỏ tình, một lời thú nhận, một tiếng gọi từ tận đáy lòng. Máy quay một lần nữa hướng về Triệu Lệ Dĩnh, cô đã không còn kìm nén được, những giọt nước mắt tuôn dài trên má. Đôi tay cô run run, nắm chặt chiếc khăn giấy, trái tim như bị bóp nghẹt. Câu hát, chờ đợi giọng nói dịu dàng của em, khiến cô như quay lại khoảnh khắc xưa khi cả hai từng ngồi trên phim trường. Anh khẽ gọi tên cô bằng giọng cười ấm áp, những ký ức ấy ùa về, khiến cô không thể kìm lòng. Cả khán phòng chứng kiến giây phút ấy, và rất nhiều người cũng bật khóc theo, không chỉ Triệu Lệ Dĩnh, mà cả hội trường cũng lặng người. Nhiều khán giả lén lau nước mắt, một số người thậm chí nấc nghẹn khi thấy ánh mắt chan chứa tình cảm mà Phùng Thiệu Phong dành cho vợ cũ. Một fan nữ nói nhỏ, đây không phải một bài hát bình thường, đây là một lời tỏ tình bằng âm nhạc. Một người khác nghẹn ngào, nếu còn yêu nhau nhiều đến thế, xin hãy quay về bên nhau. Khi giai điệu kết thúc, Phùng Thiệu Phong cúi đầu, đôi mắt anh đỏ hoe. Giây phút ấy, anh không giấu nổi cảm xúc, anh khẽ ngước nhìn xuống hàng ghế, nơi Triệu Lệ Dĩnh ngồi. Ánh mắt anh như muốn nói, anh vẫn chờ, vẫn yêu. Cả hội trường bùng nổ tiếng vỗ tay, nhưng xen lẫn trong đó là những tiếng khóc, những tiếng nấc nghẹn. Người ta chưa bao giờ thấy một màn trình diễn nào chân thật và lay động đến thế. Sau chương trình, một nguồn tin hậu trường cho biết Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã có một cuộc trò chuyện ngắn sau cánh gà. Không ai biết họ đã nói những gì, nhưng có người kể rằng đôi mắt họ đều đỏ hoe và bàn tay anh suýt chút nữa đã chạm vào tay cô. Cư dân mạng bàn tán rôm rả, họ vẫn còn yêu nhau. Rõ ràng như vậy, bài hát ấy là minh chứng, là câu trả lời thay cho tất cả. Nếu họ quay lại, đó sẽ là cái kết đẹp nhất. Ngay sau buổi diễn, clip Phùng Thiệu Phong hát ca khúc Anh sẽ đến mùa xuân và chờ đợi giọng nói dịu dàng của em lan truyền khắp mạng xã hội. Hàng triệu lượt xem, hàng triệu bình luận và một cơn bão cảm xúc bùng nổ. Có người viết tôi đã khóc suốt khi nghe anh hát, đó không chỉ là lời ca, mà là tình yêu thật sự. Người khác nói trong ánh mắt họ, tôi thấy hy vọng về sự đoàn tụ. Đêm hôm ấy, sân khấu không chỉ chứng kiến một màn biểu diễn âm nhạc mà còn là một khoảnh khắc lịch sử trong câu chuyện tình nhiều sóng gió của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Bài hát ấy đã khiến cả khán phòng khóc, nhưng quan trọng hơn, nó đã làm rung động trái tim của người phụ nữ mà anh yêu nhất. Dù tương lai ra sao, thì câu hát Anh sẽ đến mùa xuân và chờ đợi giọng nói dịu dàng của em mãi mãi sẽ là bản tình ca bất tử, khắc sâu trong ký ức của cả hai và trong lòng người hâm mộ. Trong khán phòng tràn ngập ánh sáng vàng ấm áp, một không gian như ngưng động khi tiếng nhạc dạo vang lên. Trên sân khấu, Phùng Thiệu Phong bước ra với ánh mắt trầm lắng nhưng đầy tình cảm. Anh cầm micro, khẽ mỉm cười, rồi chậm rãi cất lên những ca từ tha thiết. Anh sẽ đến mùa xuân và chờ đợi giọng nói dịu dàng của em. Chỉ một câu hát mở đầu thôi đã khiến trái tim khán giả rung động. Giọng hát của Phùng Thiệu Phong không quá chuyên nghiệp như ca sĩ, nhưng sự chân thành, nỗi nhớ nhung và tình yêu mãnh liệt trong từng câu chữ lại khiến người ta không thể kìm được nước mắt. Triệu Lệ Dĩnh ngồi ở hàng ghế khán giả, đôi mắt cô thoáng run rẩy. Cả hội trường biết rõ, đây không chỉ là một bài hát mà còn là lời nhắn nhủ đầy ẩn ý của Phùng Thiệu Phong dành cho cô, người từng nắm tay anh đi qua biết bao chặng đường, người từng là cả thanh xuân và gia đình của anh. Câu hát như một lời hứa, một sự chờ đợi, một niềm tin không bao giờ tắt. Mùa xuân là khởi đầu của sự sống, là thời điểm cây cối đâm chồi nảy lộc, và trong trái tim anh,
Triệu Lệ Dĩnh chính là mùa xuân ấy người mang đến hy vọng, người làm anh khao khát sống một cuộc đời trọn vẹn. Khi anh hát đến đoạn cao trào, giọng anh nghẹn lại, đôi mắt ánh lên sự xúc động. Khán giả đồng loạt đứng dậy, nhiều người lặng lẽ lấy khăn giấy chấm nước mắt. Hình ảnh ấy quá đẹp, quá chân thật khiến cả khán phòng chìm trong một bầu không khí vừa đau đớn vừa ngọt ngào. Triệu Lệ Dĩnh không còn giấu được cảm xúc, giọt lệ khẽ lăn dài trên gò má. Dường như trong khoảnh khắc ấy, những ký ức về tình yêu, về gia đình, về những ngày tháng hạnh phúc lại ùa về. Khán giả nhìn thấy trong ánh mắt cô một sự trao đảo, vừa kiên định, vừa mềm yếu, vừa như muốn bước tới, lại vừa cố dừng lại. Tiếng hát của Phùng Thiệu Phong vang vọng khắp không gian. Dù năm tháng đổi thay, dù cuộc đời đầy sóng gió, anh vẫn sẽ chờ, chỉ cần em còn mỉm cười, chỉ cần giọng nói dịu dàng của em vẫn vang trong tim anh. Khi bài hát kết thúc, cả khán phòng đứng dậy vỗ tay không ngớt. Âm thanh ấy vang vọng như một làn sóng, cuốn theo cảm xúc của hàng ngàn con người. Người ta không còn thấy một ngôi sao nổi tiếng, một diễn viên đình đám, mà chỉ thấy một người đàn ông chân thành đang hát hết lòng cho tình yêu của đời mình. Khoảnh khắc ấy, báo chí, mạng xã hội, truyền thông đều bùng nổ. Hình ảnh Phùng Thiệu Phong hát tặng Triệu Lệ Dĩnh được chia sẻ chóng mặt. Người hâm mộ gọi đó là khúc ca tái hợp, bản tình ca mùa xuân, hay lời hẹn thề trong âm nhạc. Câu chuyện ấy không chỉ làm cả khán phòng khóc mà còn khiến hàng triệu trái tim ngoài kia tin rằng tình yêu, dù trải qua tan vỡ, vẫn có thể tìm lại nếu còn sự chân thành. Sau khi ánh đèn sân khấu dần tắt, khán phòng vẫn còn rì rầm những tiếng bàn tán xúc động. Khán giả chưa thể quên được khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong đứng đó, dốc hết tâm tình của mình vào bài hát dành cho Triệu Lệ Dĩnh. Trên mạng xã hội, chỉ sau vài phút từ khóa, Phùng Thiệu Phong hát tặng Triệu Lệ Dĩnh đã nhanh chóng leo lên top tìm kiếm, trở thành chủ đề nóng nhất trong đêm. Các video được quay lại từ nhiều góc máy khác nhau tràn ngập trên Weibo, Douyin và cả những diễn đàn lớn nhỏ. Mỗi đoạn clip đều đạt hàng triệu lượt xem chỉ trong vài giờ. Người hâm mộ để lại hàng ngàn bình luận, vừa xúc động vừa ngỡ ngàng. Anh ấy thật sự hát bằng cả trái tim, không còn là một minh tinh nữa, mà là một người đàn ông khao khát yêu thương. Nhìn ánh mắt Triệu Lệ Dĩnh khi ngồi dưới khán đài, tôi tin rằng chị ấy đã bị lay động. Nếu một ngày nào đó họ tái hợp, có lẽ hôm nay chính là khởi đầu. Bên cạnh sự ủng hộ, cũng có những bình luận đầy hoài nghi, liệu đây có phải chiêu trò PR hay không? Tình cảm đã qua rồi, còn níu kéo để làm gì? Thế nhưng, đa phần khán giả đều chọn tin vào sự chân thành, bởi không ai có thể diễn được những giọt nước mắt rơi tự nhiên như thế. Trong khi đó, báo chí liên tục đăng tải bài viết phân tích. Nhiều chuyên gia bình luận cho rằng hành động của Phùng Thiệu Phong không chỉ đơn thuần là một màn biểu diễn, mà còn là lời tỏ tình công khai, một sự bày tỏ tha thiết muốn hàn gắn. Những tờ báo lớn gọi khoảnh khắc ấy là bài hát làm cả thế giới khóc. Còn về phần Triệu Lệ Dĩnh, sau buổi biểu diễn, cô rời khỏi hội trường trong vòng vây của phóng viên và người hâm mộ. Mặc dù không trả lời trực tiếp bất kỳ câu hỏi nào, nhưng đôi mắt còn vương đỏ hoe và nụ cười gượng gạo của cô đã khiến công chúng càng thêm xôn xao. Một số nhân chứng kể lại, họ nhìn thấy cô đứng lặng rất lâu sau khi bài hát kết thúc, dường như trái tim đã bị chạm đến nơi sâu kín nhất. Tối hôm đó, phòng làm việc của Triệu Lệ Dĩnh không đưa ra bất kỳ thông cáo chính thức nào. Nhưng chính sự im lặng ấy lại càng khiến dư luận bùng nổ, bởi người ta tin rằng cô đang đấu tranh với cảm xúc thật của mình. Ngày hôm sau, khi Phùng Thiệu Phong xuất hiện tại sân bay, anh vẫn giữ nụ cười điềm tĩnh nhưng không tránh khỏi ánh mắt rưng rưng khi phóng viên hỏi về phản ứng của Triệu Lệ Dĩnh. Anh chỉ khẽ nói một câu, chỉ cần cô ấy nghe thấy là đủ, tôi hát không phải cho khán giả, mà cho một người duy nhất. Câu nói ấy ngay lập tức trở thành lời tỏ tình đẹp nhất năm trên các mặt báo. Hàng triệu người hâm mộ gửi lời động viên, hy vọng rằng sau tất cả, cả hai sẽ tìm lại được sự ấm áp ngày xưa. Và rồi, bức ảnh chụp Triệu Lệ Dĩnh bên con trai trong công viên, gương mặt vẫn còn nét suy tư nhưng ánh mắt dịu dàng, được lan truyền khắp mạng xã hội. Người ta tin rằng, có thể chính cậu bé là sợi dây kết nối, và bài hát hôm ấy đã gieo một hạt giống hy vọng mới trong lòng cô.